Teamwork, a podcast brought to you by Real Publishing Agency. Chào mừng hai em tới với Teamwork, series podcast nhịp đập phía sau trang sách do Real Publishing Agency thực hiện. Hôm nay là một cái tập rất là đặc biệt vì đây là tập duy nhất trong series mùa 1. Sẽ có hai khách mời tham dự cùng nói chuyện với anh. Chúng ta có Ngọc là kế toán trưởng của Real và Huyền là trưởng phòng dịch vụ khách hàng. Thực ra thì như mọi người cũng biết là Real Publishing thì được ra đời sau Real Book. Tức là chúng ta trong Real Book chúng ta có một cái quy trình làm việc rất là chặt chẽ. Tới một cái thời điểm mà chúng ta tự tin rằng là ok, cái dịch vụ mà chúng tôi đang làm cho chính chúng tôi đây, nó đã thực sự được tối ưu, nó thực sự đem đến những cái giá trị tốt, thì là lúc mà chúng ta đóng gói nó lại và đưa vào Real Publishing. Chính vì vậy mà plan tài chính xuất bản sách như thế nào, hay cái cách thức làm thế nào để đưa ra được một cái lộ trình không chỉ là chăm sóc khách hàng khi mà họ mới bước tới tìm hiểu về dịch vụ của Rio, mà còn là cung cấp cái dịch vụ cho những cái độc giả của cái khách hàng sau khi mà cuốn sách đã thành hình. Thì đấy chính là lý do vì sao mà hôm nay có cả Ngọc và Huyền cùng ngồi đây chia sẻ với anh. Thế chắc là câu hỏi đầu tiên sẽ dành cho Ngọc. Mỗi năm mà Real Book xuất bản sách ở trên thị trường ấy, thì chúng ta có một cái số lượng sách rất là giới hạn. Lựa chọn một cái đầu sách thực sự tốt, tính toán một cái lộ trình, một cái kế hoạch tài chính rất rõ ràng cho nó, sau đấy thì mới đưa cái cuốn sách nó ra thị trường. Thì với một cái mảng là Real Publishing Agency, dịch vụ cung ứng sản phẩm sách cho khách hàng ấy, thì cái vai trò của một cái giám đốc tài chính, của một cái kế hoạch tài chính ấy, nó sẽ đóng một cái vai trò như thế nào trong cái câu chuyện dịch vụ xuất bản sách của khách hàng? Em nghĩ là cái công việc của em sẽ liên quan nhiều về phần số liệu. Thế nên là với vai trò của giám đốc tài chính, em sẽ tư vấn một cái lộ trình, một cái kế hoạch tài chính cho khách hàng khi sử dụng cái dịch vụ xuất bản của Rio. Cơ bản một cái kế hoạch tài chính nó sẽ gồm 5 cái yếu tố. Thứ nhất đó là chi phí ban đầu. Thứ hai nó là về phần doanh thu dự kiến. 3 nó là về phần lợi nhuận. 4 đó là cái về phần thời gian hoàn vốn. Và cái cuối cùng, cái 5 ấy, nó là các vấn đề về phần rủi ro và phương án dự phòng. Ngoài ra 5 yếu tố trên thì em sẽ đóng vai trò về cái phần tư vấn định giá bán sản phẩm, kết hợp cùng với team marketing để định ra một cái giá bán nó phù hợp. Khi mà mọi người đã có rất là nhiều cái kinh nghiệm, gọi là tiếp xúc với nhiều khách hàng rồi, từ những cái khách hàng là các cái tập đoàn lớn cho đến các cái chuyên gia ở trong ngành. Với việc là tôi tìm đến bạn để xuất bản một cái cuốn sách, ngoài việc kế hoạch xuất bản chi tiết về timeline, báo giá, về các cái định hướng để phát triển về mặt nội dung, tự nhiên tôi còn nhận luôn được cả một cái kế hoạch tài chính cho cái cuốn sách đấy. Thì có bao giờ nó là một cái thứ mà khách hàng bất ngờ? Phần lớn những khách hàng mà em đã gặp ấy thì họ cũng có một chút là bất ngờ về cái yếu tố này, bởi vì thực ra khi mà họ tiếp cận với các cái đơn vị xuất bản truyền thống ấy thì thuần túy là ở đây tôi đưa ra một cái yêu cầu về tôi muốn xuất bản cuốn sách và họ nhận lại được là một cái báo giá cho cái cuốn sách đó thôi. Ví dụ như cái chi phí dành cho việc là ở đấy tôi có giá in, tôi có giá thiết kế, tôi có thiết kế bìa, tôi có giá biên tập. Nhưng mà ở đây thì cái góc độ mà mình cung cấp cho họ, ngoài cái phần là một phần báo giá đơn thuần, thì nó lại là cái câu chuyện tiếp theo là thế thì từ cái phần báo giá, cái phần chi phí đấy, việc mà họ sản xuất xong thì cái sản phẩm của họ sẽ ra thị trường như thế nào, hay là cái việc mà họ thu hồi nó sẽ mất bao lâu. Khách hàng bất ngờ nhưng lại là một cái thứ mà họ kỳ vọng. Có nghĩa là bản thân họ nhiều khi họ cũng không biết rằng là mình có thể kỳ vọng điều này ở một cái đơn vị xuất bản. Khi mà liên hệ đến một xuất bản sách, thời điểm họ liên hệ thì họ sẽ chỉ kỳ vọng cái việc là tôi có giá thôi. Nhưng mà họ không ngờ là mình lại nhận được hơn thế nữa, là một cái kế hoạch tiếp theo để cho họ cân nhắc về cái việc là mình xuất bản liệu có đang làm một cái việc đúng đắn ở cái thời điểm này, và cái lợi của mình khi mà mình xuất bản nó sẽ là gì. Khi mà chúng ta có một cái bản dự trù, một cái bản kế hoạch tài chính sơ bộ cho cái kế hoạch xuất bản sách của khách hàng ấy, thì ở trong đấy chắc chắn là sẽ có các cái mục tiêu khác nhau, từ mục tiêu thu hồi vốn này cho đến mục tiêu tạo ra lợi nhuận này, cho đến những cái mục tiêu xa hơn, đó là tìm kiếm những cái cơ hội để gia tăng được cái nguồn thu khi mà cái cuốn sách nó ra mắt ấy. Thì trong tất cả những cái yếu tố như vậy thì khách hàng của chúng ta ấy, thường là mọi người sẽ quan tâm đến những cái mục tiêu tài chính như thế nào? Em nghĩ là sau rất nhiều cái về phần tư vấn cái kế hoạch tài chính cho khách hàng thì em nhận được
cái sự quan tâm về vấn đề lợi nhuận. Khi bắt đầu làm một cái cuốn sách, ví dụ như là nó là về phần brand name hay là làm ra một cuốn sách mang tên cá nhân mình thôi, nhưng cuối cùng mọi người vẫn chú ý đến phần lợi nhuận và đặt rất nhiều câu hỏi cho em về doanh thu tạo ra để bù đắp chi phí như thế nào. Một trong những cái yếu tố mà bọn em có thể tư vấn cho khách hàng từ khía cạnh tài chính, ví dụ như là có thể sử dụng các cái phần kênh phân phối sách để làm sao nó phù hợp. Thứ hai nữa là cái về phần doanh thu được tạo ra, tức là doanh thu phái sinh tạo ra từ những cái cuốn sách gốc, ví dụ như là audiobook hoặc là các bản về phần chuyển thể ngôn ngữ để xuất bản ra nước ngoài. Tức là chúng ta cũng có nghĩa là ngoài một cái sản phẩm cầm nắm trên tay với bản tiếng Việt thì chúng ta vẫn có thể tư vấn cho khách hàng nếu mà cái cuốn sách nó phù hợp ở nhiều cái định dạng khác nhau để giúp khách hàng có thể kéo dài cái nguồn doanh thu của mình. Có một cái nguồn thu nhập khác. Khi một khách hàng mà họ tiếp cận ý, thì nhiều khi là họ sẽ chưa vạch rõ được các cái mục tiêu của mình. Mục tiêu đơn thuần có thể chỉ là một việc là họ có rất nhiều kiến thức, họ có nhiều năm trong kinh nghiệm trong nghề và họ muốn rằng là cái kiến thức đấy nó được đưa vào một cuốn sách. Nhưng mà khi mà trong cái góc độ mà mình tư vấn thì mình sẽ giúp họ có thể khơi ra được nhiều những cái mục tiêu rõ ràng hơn. Trong đấy có cả mục tiêu về phần lợi nhuận, về phần tài chính, mục tiêu về các cái dịch vụ đi kèm từ cái cuốn sách hay là những cái bổ trợ trong cái hệ sinh thái của họ. Đôi khi là họ sẽ chưa nhìn đến những cái mục tiêu đó. Ví dụ như chị Ngọc có một cái phần thông tin về phần tài chính chẳng hạn, thì có thể là cho họ một cái phần rõ ràng về việc là doanh thu họ có thể thu được là bao nhiêu. Vẫn có những cái lúc là cái doanh thu đấy ngay lập tức ở những cái lần tái bản đầu tiên, xuất bản đầu tiên thì nó chưa bù đắp được cái chi phí, nhưng mình cũng cho họ thấy rằng là thế thì nếu cái cuốn sách này muốn tiếp tục thì nó sẽ có những cái gì tiếp theo, nó sẽ có những cái lần tái bản tiếp theo thì nó sẽ như thế nào, và sau bao nhiêu lần tái bản thì nó sẽ có được cái lợi nhuận. Đấy là những cái mà mình có thể vạch rõ cho khách hàng. Qua cái phần chia sẻ của Huyền cũng như là Ngọc về cái câu chuyện là chúng ta đem đến một cái kế hoạch tư vấn về tài chính, lộ trình tài chính cho một cái cuốn sách. Đây là một cái điều thực sự rất đặc biệt. Thế nhưng không thể nào chúng ta cam kết với khách hàng là khi mà bạn cứ làm việc với tôi, kiểu gì bạn cũng sẽ thắng, bạn sẽ thu hồi lại hết toàn bộ vốn của bạn, rồi bạn sẽ tạo ra rất nhiều lợi nhuận x2, x3, x4 lần. Nếu mà như vậy thì anh nghĩ là kiểu ai cũng có thể đầu tư vào sách như là đầu tư vào chứng khoán, coi sách như là một cái kênh đầu tư kiếm lời. Chúng ta sẽ cần phải quản trị được cái sự kỳ vọng của khách hàng như thế nào và cho khách hàng nhìn thấy được rằng là cái câu chuyện ấy, nó sẽ không phải chỉ là câu chuyện của lợi nhuận mà nó cũng sẽ có những cái câu chuyện của rủi ro. Tại vì bản thân của sách là một cái sản phẩm, và cái sản phẩm khi mà nó chưa thành hình chưa thể nào biết được cái phản ứng của thị trường sẽ ra sao. Em nghĩ là chia sẻ của anh Tùng đặt câu hỏi về sự kỳ vọng một bản kế hoạch tài chính x3, x4 khi làm một cuốn sách khá là hay. Em cũng muốn giải thích thêm cái mục đích của cái bản kế hoạch tài chính của chúng ta. Thứ nhất là em nghĩ là nó là tính minh bạch. Chúng ta rất rõ ràng về các vấn đề về phần chi phí. Bản kế hoạch này giúp cho khách hàng hiểu được cái về phần quy trình xuất bản của một cuốn sách, bán cuốn sách đó ra ngoài thị trường. Thứ hai nữa thì cái việc quản lý cái sự kỳ vọng như anh nói, nó giúp cho cả hai, cả khách hàng và cả chúng ta. Thực ra nó sẽ giống như là kiểu mình vẽ cho khách hàng một cái bức tranh tài chính, nhưng mà tôi không phải là tôi cứ vẽ ra một cái bức tranh như vậy. Bạn tưởng tượng ra rất nhiều những cái lợi nhuận, những cái thu nhập khổng lồ hay là những cái thu nhập kiểu liên tục từ năm này qua năm khác. Tôi đưa cho bạn cái bức tranh nhưng tôi vẫn có những cái sự lý giải trong đó. Có nghĩa là cái lý giải của mình ở đây là gì? Là mình đưa cho họ một cái thông tin về việc là cái doanh thu này nó sẽ đến từ cái việc là cái chủ đề của cuốn sách chẳng hạn, ở với những cái sản phẩm tương tự trên thị trường, nhưng mà đồng thời là muốn đạt được cái giá bìa đó thì mình sẽ phải có cái tiêu chí về phần nội dung. Mình phải đạt được cái nội dung như thế nào, hay là cái dung lượng cung cấp nó sẽ cần phải là bao nhiêu. Liệu bạn có chờ được để cho những cái lần tái bản không phải là 1.000 cuốn sách, một chủ đề luôn luôn bán được 1.000 cuốn sách trong vòng 1 năm. Đôi khi nó là câu chuyện của 2 năm, 3 năm. Thì mình cũng sẽ cho những khách hàng những cái thông tin đó một cách chi tiết nhất, minh bạch nhất. Thì tất cả những cái thông tin đó khi mà mình cung cấp để khách hàng có thể hình dung được là họ có nên đầu tư ở đây không. Thực sự là cái đầu tư đấy lợi nhuận họ có chờ được đến cái giai đoạn mà có lợi nhuận hay không. Thì đấy là những cái mà mình cung cấp thông tin, và khách hàng là người cân nhắc họ đang cần phải điều chỉnh gì trong cái nội dung, trong cái việc xuất bản của họ, trong cái lựa chọn đối tượng của họ để cái cuốn sách nó đạt được cái bức tranh tài chính đấy. Em nghĩ là cái bản kế hoạch tài chính đó cũng là một quyết định cho khách hàng là họ có nên xuất bản một cuốn sách đó tại cái thời điểm đấy hay không, hoặc là cái số lượng xuất bản đầu tiên là như thế nào, hoặc các lần tái bản tiếp theo là như thế nào. Cái phần mà chúng ta vừa chia sẻ, chúng ta sẽ nhắc nhiều đến cái câu chuyện về các cái kỳ vọng
các cái yếu tố lợi nhuận hoặc là các yếu tố về tương lai của cuốn sách khi mà nó được ra mắt của thị trường. Thế nhưng mà rõ ràng ở trong cái bản kế hoạch này thì nó sẽ còn nhiều phần hơn thế, đúng không? Em có thể chia sẻ chi tiết hơn một chút về một kế hoạch tài chính trong dịch vụ xuất bản ấy, nó sẽ gồm những cái phần cụ thể như thế nào được không? Em nghĩ là cái về phần chi phí dự kiến ban đầu thì nó bao gồm các về phần chi phí như in ấn, chi phí thiết kế, chi phí về phần nội dung, chi phí về phần quảng cáo ra mắt sách và chi phí về phần cho kênh phân phối sau này. Về phần doanh thu thì đó là doanh thu dự kiến trên cái số lượng bán ra hàng ngoài thị trường, và doanh thu thì nó sẽ dựa vào cái về phần giá cũng như là phần số lượng. Giá thì em đã trao đổi về nội dung trước. Em và team kinh doanh, team marketing từ phía em sẽ nắm rõ các phần tài chính, từ phía các bạn sẽ nắm rõ về thị trường cũng như là cái lượng thông tin của một cuốn sách tương đồng ở ngoài thị trường như nào để tư vấn cho khách hàng một cái giá bán nó phù hợp. Đó, thì sau khi có doanh thu, có chi phí dự kiến sẽ ra được một cái lợi nhuận dự kiến cho một cái lần xuất bản đầu tiên. Ví dụ bọn em sẽ tư vấn cho một lần xuất bản đầu tiên nó được an toàn với một cái số lượng ít hơn một chút để thám thính cái thị trường tiêu thụ sách, cái cuốn đó ra ngoài thị trường có phù hợp với cái nhu cầu độc giả hay không. Trong vai trò của một trưởng phòng dịch vụ khách hàng, Huyền sẽ đem đến một cái giải pháp như thế nào cho các cái tác giả, các cái chuyên gia khi mà làm việc cùng Real Publishing? Ở cái phần mà dịch vụ khách hàng của Real Publishing thì cũng ngoài cái phần là quy trình thông thường với việc là mình hỗ trợ khách hàng trong cả cái quá trình mà họ thực hiện cái dự án đó, cái dịch vụ khách hàng của Rio sẽ rất là khác là ở cả cái phần sau đó thì mình vẫn tiếp tục hỗ trợ khách hàng ở cả cái quá trình mà họ đưa cái sản phẩm đấy đến với những độc giả mục tiêu. Thì đấy là một cái điểm khác ở cái phần dịch vụ của Rio, là một cái dịch vụ tổng thể hơn. Khách hàng họ không chỉ là quan tâm để có cái cuốn sách trên tay mà họ lại tiếp tục phải lo lắng về cái việc là tôi bán cái cuốn sách đó như thế nào, thì Rio sẽ hỗ trợ họ ở cả những cái phần sau đó. Thế thì cái công việc của Huyền cũng như là của team ấy, thì không chỉ là cung cấp một cái giải pháp dịch vụ cho khách hàng của chúng ta mà còn cung cấp cả dịch vụ cho khách hàng của khách hàng nữa. Thì khi mà chuyển đổi giữa hai cái tệp, giữa cái khách hàng trực tiếp và cái khách hàng là độc giả của các cái tác giả, của các cái doanh nghiệp, thì nó có những cái điểm đặc thù như thế nào? Em vẫn có chia sẻ với cả team của em là khi mà mình làm một cái phần dịch vụ khách hàng, gọi là dịch vụ dành cho khách hàng của khách hàng, thì ở đây tụi em đang thực hiện hai nhiệm vụ. Nhiệm vụ thứ nhất là làm thế nào để cho khách hàng họ cảm nhận được, những tác giả, những doanh nghiệp, những người làm chuyên môn, họ cảm nhận được rằng là họ đang giao đứa con tinh thần của họ đến đúng nơi. Và sau đấy thì tụi em lại làm một nhiệm vụ thứ hai là để cho những khách hàng của họ cảm nhận rằng là họ đang mua một cái sản phẩm đấy ở đúng chỗ. Mình sẽ phải đạt được cả hai cái mục tiêu đó, làm sao để người khách hàng của mình, tác giả của mình cũng cảm thấy hài lòng, và cái người đọc, người ta lựa chọn mua sản phẩm ở tại Rio họ cũng thấy hài lòng như vậy. Trước khi mà cuốn sách ra mắt thì chúng ta sẽ đóng một cái vai trò là cung ứng dịch vụ cho các cái tác giả, cho các cái doanh nghiệp. Thế nhưng mà một khi cuốn sách đã hoàn thiện và đưa vào các kênh phát hành thì lúc đó vai trò của Rio sẽ lại là một cái người đại diện cho khách hàng để giải quyết các cái thắc mắc của độc giả. Quá trình mà phân phối, điều hành, logistics như thế nào để cho cái sản phẩm của khách hàng đi đến với cả độc giả một cách nó tốt nhất và phù hợp nhất. Thì trong cái quá trình giải quyết những cái dịch vụ như vậy thì ở góc nhìn của Huyền, chúng ta cần phải đối mặt với những cái yếu tố gì? Cái thế mạnh lớn nhất của Real Publishing Agency là mình từ một đơn vị, mình không phải là một đơn vị sản xuất mà mình chuyển sang trở thành một cái đơn vị dịch vụ. Và khi mà mình làm dịch vụ thì mình đã làm cho khách hàng được một cái cuốn sách tốt rồi, giúp cho tác giả có được một cái sản phẩm tốt rồi, thì cái việc mà mình đưa cái cuốn sách đấy đến tay độc giả của khách hàng cũng tốt nữa, thì đấy mới là một cái sự đóng gói hoàn thiện. Mà với cái việc mà giúp cho khách hàng đưa cái sản phẩm đó đến với độc giả mục tiêu ấy, em coi cái cuốn sách đấy nó giống như một cái sản phẩm của Real Book, và Real Book thì đã có xây dựng được một cái quy trình nó rất là hoàn thiện về cái phần cung cấp dịch vụ rồi, về phần bán hàng hay về phần hỗ trợ khách hàng, tư vấn khách hàng, tìm cái sản phẩm phù hợp cho khách hàng, hay là giúp cho giải quyết cái nhu cầu của khách hàng, thấy rằng là cái sản phẩm đấy có thể giải quyết được. Thì đấy là cái góc độ mà mình vừa tư vấn và mình vừa hỗ trợ để họ nhận một cái sản phẩm đấy được hoàn thiện. Tất cả những cái phần về việc là mình theo dõi sản phẩm đấy có thực sự hỗ trợ được cho khách hàng hay không, họ có gặp một cái vấn đề gì trong cái quá trình đọc sử dụng sản phẩm không, thì đấy là toàn bộ những cái quy trình mà Real Book đã xây dựng được ở rất nhiều năm. Và cái dịch vụ đấy nó được ứng dụng vào cho phần chăm sóc khách hàng của Real Publishing Agency ở cái giai đoạn mà đưa cái sản phẩm của khách hàng ra thị trường. Sau khi mà cuốn sách của tác giả đã được hoàn thành, được đưa vào các kênh phân phối và phát hành,
ra thị trường. Thì lúc này vai trò của Real Publishing sẽ đóng một cái vai trò là thay mặt khách hàng để phản hồi, để giải quyết các cái dịch vụ, các cái logistics khi mà đến tay độc giả. Thì em thấy rằng là những cái yếu tố gì độc giả sẽ quan tâm, chúng ta sẽ giải quyết các cái thắc mắc như nào cho độc giả trong cái quá trình bán hàng cũng như phân phối đến tay. Thực ra là bởi vì là mình đang giống như là ở publishing thì mình đang đóng vào cái vai trò trung gian. Em nghĩ là giống như mình đang sắm hai vai ở với tác giả. Thì trước khi cái cuốn sách đấy ra mắt thì đôi khi là mình lại phải đóng vai là độc giả của tác giả để đưa là một độc giả khó tính luôn, để đưa ra cho tác giả một vài những cái mình thấy rằng là có thể độc giả họ sẽ thắc mắc, họ sẽ hỏi, và mình sẽ trao đổi với tác giả trước ở cái giai đoạn mà mình tìm hiểu về phần sản phẩm, để làm sao mà mình có được những cái câu trả lời. Mình có thể suy nghĩ ra rất nhiều những cái câu hỏi khác nhau để trao đổi với cả team sản xuất, team nội dung, và đồng thời là có thể là cả tác giả, để mình hiểu những cái thắc mắc trước. Và thứ hai nữa là mình sẽ đóng vai chính là tác giả, mình đại diện cho tác giả khi mà cái cuốn sách đấy bắt đầu ra mắt và bắt đầu đến tay độc giả. Thì nếu mà mình chuẩn bị cái bước đầu tiên tốt, cái vai đầu tiên mà mình đóng tốt, thì những cái thắc mắc của độc giả sẽ nằm trong những cái dự tính mà mình đã dự tính tới trong cái phần thắc mắc. Nhưng đương nhiên là sẽ có những cái độc giả họ đặt những cái câu hỏi khác, hoặc có những cái phản hồi ngược lại. Vai trò của team tụi em thì tụi em sẽ luôn luôn, cái bước đầu tiên đấy là cái sự ghi nhận và biết ơn với những cái góp ý của độc giả. Dù sao thì họ cũng đã giúp mình để cải thiện cái sản phẩm đấy tốt hơn, có thể là ngay cái lần tái bản tiếp theo khi mà làm với phần khách hàng, với phần độc giả. Và sau cái phần ghi nhận đấy, đâu đó nó cũng sẽ được chuyển đến cho tác giả. Họ vẫn là những người chuyên môn, và tụi em sẽ lại tiếp tục đóng vai trò trung gian của mình để giải đáp lại với cả độc giả mục tiêu của mình. Với cái phần độc giả thì nó khá là vô vàn, bởi vì mình đang làm việc với rất nhiều người ngoài kia. Độc giả ở đâu đó là 1.000, 2.000 người. Mỗi độc giả thì họ có những cái, họ nằm trong những cái bối cảnh khác nhau. Có những người thì họ có kinh nghiệm rồi, những cái vấn đề đấy họ gặp phải rồi, họ sẽ dễ dàng lấy được những cái thông tin đó trong sách để giải quyết. Nhưng có những độc giả thì họ rất là hoang mang trong tất cả những cái phần kiến thức mà họ đang tiếp nhận, đôi khi là kể cả những cái kiến thức đấy họ chưa thể hiểu được. Nên là có rất nhiều những cái cách phản hồi từ độc giả, và mình sẽ luôn luôn cố gắng ở cái mức độ là nếu cái nào mà mình hiểu rõ thì mình sẽ trả lời, và tụi em sẽ không bao giờ trả lời những cái thông tin mà mình không hiểu rõ. Còn những cái thông tin nào mà mình cảm thấy rằng là mình chưa chắc chắn, hoàn toàn có thể xin phép độc giả ở một cái sự phản hồi tiếp theo sau khi mà mình đã kiểm tra lại thông tin, xác minh lại thông tin. Thì đấy là cái phần quy trình mà Rio vẫn luôn làm với các khách hàng của mình. Để đưa được một cái cuốn sách của tác giả đến tất cả những cái kênh từ online đến offline, và cả những cái kênh rất là đặc thù theo cái chiến lược xuất bản mục tiêu của họ, không chỉ là những cái vấn đề phản hồi từ độc giả, những cái phản hồi tốt, những cái phản hồi thắc mắc về kiến thức, cũng như là cần chia sẻ thêm về những cái vấn đề trong cái quá trình mà họ tiếp nhận cái cuốn sách đã hoàn thiện, thì nó còn là cái câu chuyện của phân phối. Thì cái việc mà mở rộng và tìm kiếm những cái kênh phân phối để phù hợp với từng cái đầu sách của khách hàng, nó đem đến một cái thử thách, hay là có những cái điểm khó, hay là cái điểm thuận lợi nào không, thì anh cũng muốn nghe chia sẻ từ cả hai. Chắc là em xin nói trước về phần cái lựa chọn về phần kênh phân phối. Thực ra thì hệ thống phân phối của Rio thì sẽ đâu đó khoảng gần 50 kênh phân phối khác nhau, và nếu để đưa được sách đến cả nước thì Rio có thể hỗ trợ được khách hàng và tác giả ở cái phần là tất cả các sản phẩm của tác giả có thể nằm ở tất cả các nhà sách trên cả nước. Tuy nhiên là có một cái góc độ mà đó, như em vẫn nói là mình đang làm dịch vụ, mà mình không chỉ làm theo cái yêu cầu khách hàng mà mình còn cung cấp một cái góc độ tư vấn nữa. Thì cái góc độ của tư vấn của Rio nó sẽ nằm ở cả cái góc độ phân phối này. Một cái sản phẩm của tác giả, số lượng in ấn mình cũng đã có cái bước của chị Ngọc đúng không, là tư vấn phần tài chính nên in ấn cái số lượng bao nhiêu. Thì với cái số lượng tác giả in, ví dụ như là số lượng ít chẳng hạn, thì mình sẽ có những cái phần tư vấn về việc là tác giả cũng không cần thiết phải đưa cái cuốn sách đấy rải khắp ở mọi nhà sách, vì nó sẽ nằm ở cái yếu tố tồn kho và lưu kho rất là lâu. Đối tượng mục tiêu tác giả đã xác định được rồi, tác giả đã xác định được đối tượng mục tiêu rồi, mình sẽ có những cái phần phân tích về việc đối tượng đó họ sẽ về vị trí địa lý, hay về cái thói quen mua sắm, họ sẽ mua ở kênh nào, họ mua online hay mua offline, họ sẽ nằm ở các thành phố lớn hay họ sẽ nằm ở một vài tỉnh thành cố định. Thì đấy là những cái góc độ mà Rio luôn luôn đưa vào cái phần tư vấn để lựa chọn một cái kênh nhà sách phù hợp, chứ không phải là rải khắp ở tất cả các nhà sách mà mình có. Đó. Cái phần lựa chọn đấy là cái phần góc độ từ phần thị trường mà Rio có thể từ những kinh nghiệm mà mình đã phân phối sách trong cái phần Rio Book thì mình cũng áp dụng cho cái phần Rio Publishing luôn. Còn ở khía cạnh của em thì sau khi khách hàng đã tin tưởng cái về phần tư vấn từ team để lựa chọn ra cái kênh phân phối cái đầu sách của mình, thì nó sẽ là cái giai đoạn tiếp theo về cái việc người ta quan tâm, đó là thống kê
cái doanh số bán hàng từ các kênh đó mỗi tháng như thế nào, mỗi quý làm sao và hàng năm như nào để đảm bảo được cái về phần số liệu của họ thu về được là chính xác, đảm bảo được cái quyền lợi của khách hàng. Đấy thì đó cũng là một cái bài toán đặt ra cho team kế toán và team kinh doanh khi mà cái sự phụ thuộc về Của kênh phân phối. của kênh phân phối nó rộng khắp. Có những kênh, có những cái cuốn sách mà chúng ta phân phối trên toàn quốc. Ví dụ như bọn em có quy định trong các về phần điều khoản cái quyền lợi của khách hàng. Ví dụ như là từ 1 đến 20 hoặc là từ 1 đến 10 ngày của cái tháng tiếp theo là chúng tôi đã phải thống kê được cái doanh số mà chúng tôi bán cho bạn ở cái hệ thống offline hoặc ở cái hệ thống online. Mỗi một kênh thì là bao nhiêu, số lượng tồn kho là như thế nào. Thì em nghĩ là team cũng đã giải quyết được bài toán đó cho khách hàng. Khách hàng sẽ nhận được cái về phần lợi ích của mình, ngoài cái về phần doanh số cũng như là cái về phần thanh toán từ Realbook kịp thời và đầy đủ. Ở góc độ của các cái tác giả hay là các cái doanh nghiệp ấy, thì cái bài toán về việc là theo dõi được cái số liệu bán hàng, bán sách trên từng tháng hoặc là từng quý một cách kiểu rõ ràng và đầy đủ là một trong những yếu tố anh nghĩ là bất cứ một cái nhà đầu tư nào cũng sẽ quan tâm đến cái phần dòng tiền, đến cái quá trình mà bán hàng. Để làm được cái điều này ấy, nó sẽ cần một cái sự gọi là phối hợp rất là nhịp nhàng giữa cả một cái hệ thống của Real Publishing để đem đến một cái bài toán từ việc là tư vấn một cái kênh phân phối như thế nào là phù hợp nhất với từng cái đầu sách. Xong rồi từng cái kênh phân phối này làm thế nào để quản lý được cái bài toán về mặt bán và số liệu minh bạch và update nhanh nhất để cung ứng cho khách hàng. Trong cái series podcast này ấy, thì anh đã có cái cơ hội được nói chuyện với các bạn ở những cái vị trí khác nhau. Công việc nó cũng cho phép một cái sự gọi là bay bổng, một cái sự gọi là thoải mái, tự do nhất định trong cái tư duy, trong những cái phần đề xuất với cả khách hàng. Vai trò của kế toán trưởng Ngọc là câu chuyện của một tài chính chính xác và minh bạch, của Huyền là một dịch vụ chăm sóc khách hàng một cách gọi là chính xác và có quy trình. Cái nguồn cảm hứng trong cái công việc của các em hàng ngày ấy, và cái điều gì khiến mọi người có một cái sự gắn kết với cái công việc này cũng như là gắn kết với cả khách hàng của mình? Thì đúng là cái công việc của cái phần khách hàng nó là một cái công việc mà nó phải đảm bảo cái yếu tố quy trình rất là gọi là khá là chặt chẽ, bởi vì là mọi thứ mình đều đã được xây dựng sẵn rồi và nó phải đảm bảo ở cái phần là góc độ là nó theo những cái bước như vậy thì mới có một cái sự đồng nhất về mặt dịch vụ với tất cả các khách hàng đều như nhau. Mình sẽ phải cung cấp một cái dịch vụ cho tất cả các khách hàng đều như nhau, nhưng mà tại sao lại có thể làm một cái công việc đó trong một cái thời gian dài thì thực ra là em nghĩ là cái công việc dịch vụ khách hàng ở Rio nó cũng khá là khác. Em có một cái quá trình mà trải nghiệm ở với rất nhiều đối tượng khác nhau rồi. Có mỗi cái giai đoạn của Rio thì lại có một cái xây dựng được một cái tệp khách hàng và một cái tệp đối tượng khác, và mình sẽ lại đòi hỏi ở bản thân mình vẫn phải có sự sáng tạo chứ. Đó là những cái sự update về mặt quy trình. Cái quy trình nó cần phải cải thiện lên, cái quy trình nó cần phải tìm ra được những cái vấn đề cần phải nâng cấp, và cái việc mà nâng cấp cái quy trình đấy giúp em tìm một cái phiên bản tốt hơn của mình và tìm một cái phiên bản tốt hơn dành cho dịch vụ mà mình cung cấp. Và có một cái sự kỳ diệu là thực ra trong một cái quá trình mà em làm cũng khá là dài thì cũng có đôi lúc chứ, bởi vì là nó giống như một cái biểu đồ hình sin ấy, có những lúc mà mình cũng hơi trầm xuống, mình cũng cảm thấy rằng là mình có làm cái công việc này quá lâu không. Mình làm việc với team, mình cũng đã training các bạn hết những cái phần quy trình rồi, các bạn cũng đang bản thân các bạn cũng đang vận hành những cái quy trình mà mình xây dựng tốt. Kỳ diệu là những cái lúc đó thì em lại được giao những cái thử thách mới. Thực ra ví dụ như là trước cái giai đoạn đầu của em thì em làm với cả những cái dịch vụ về phần khóa học của Rio, là những bạn học viên, những bạn mà đến học offline tại văn phòng. Sau đấy thì khi mà em đã quen với cái việc đó rồi, em đã quen với việc là có những cái bạn bên trong team, các bạn thì có thể đảm nhận được cái việc chăm sóc học viên đó rồi, thì em lại được giao trọng trách với Rio Book. Giao trọng trách với Rio Book ở cái phần là khách hàng, sách phân phối của Rio Book, và lại là một cái quy trình mới dành cho những cái việc mà bán hàng thương mại điện tử hay là những cái việc mà giao vận đơn hàng đến khách hàng. Và đến một cái giai đoạn mà Rio Book đã đi vào một cái guồng quay rồi thì em tiếp tục được giao những cái trọng trách của Rio Publishing, và em nghĩ rằng đấy là những cái mà bản thân em cũng vẫn luôn được đổi mới trong cái môi trường làm việc ở Rio, và giúp cho em cái việc mà mặc dù em đang ở một cái vai trò có thể là một cái vai trò cố định trong suốt một thời gian rất dài, nhưng em lại được trải nghiệm những thứ khác nhau. Cái đặc thù về phần tài chính kế toán nó cũng
hơi cứng nhắc về phần các con số, nhưng mình vừa xong có trao đổi nó mang cái yêu cầu rất cao về mặt chính xác của con số. Tuy nhiên ở Rio đó là một môi trường rất là trẻ, có sự sáng tạo. Cái quan trọng là bản thân em vẫn được update, vẫn được có cơ hội để nâng cấp mình, cũng như là phát triển thêm các kỹ năng khác về phần tài chính trong một cái mảng dịch vụ mới, đó là Rio Public Agency. Em nghĩ là luôn được đổi mới theo cái sự phát triển của doanh nghiệp, có cái đà để mình làm việc, thì đó là một cái em nghĩ là một cái yếu tố mà em luôn giữ làm việc trong một cái thời gian em nghĩ là đến tại thời điểm bây giờ là 8 năm. Thực ra cái câu hỏi về việc là tại sao em lại làm ở Rio lâu như thế ấy, em được hỏi khá nhiều. Thực ra em nghĩ là có một phần là em sợ là em không làm quen được một môi trường khác Rio. Vì em đã quá quen ở đây rồi, có thể là giống như kiểu được nuông chiều quá. Có những thứ mà em sẽ luôn luôn được mọi người ghi nhận. Có những cái sự ghi nhận rất là nhỏ thôi, ví dụ như là các em trong team nói rằng ôi sao chị làm được cái này cái kia. Thực ra nó là một cái thứ mà em nghĩ rằng là với mọi người có thể nó bình thường, nhưng mà đấy là một cái lời khen chỉ vì là em thấy rằng nó rất đặc biệt. Và những cái phần ghi nhận như thế làm cho mình có một cái động lực cho việc là mình cứ tìm tòi những cái mới. Có một cái câu chuyện khá là lâu rồi, em cũng không biết là anh Tùng có nhớ không. Nhưng mà cái năm đầu tiên mà khi mà em làm ở Rio á, khi mà bắt đầu cái ấn phẩm K7 đầu tiên ấy, và cái giai đoạn đấy là một cái giai đoạn mà mình gặp khủng hoảng với phần giao hàng, một khủng hoảng rất lớn với phần giao hàng, vì cái phần giao vận là cái nhiệm vụ đầu tiên em được giao khi mà làm ở cái phần Rio Book, tìm kiếm những cái đơn vị hỗ trợ mình về phần vận chuyển và giao hàng. Nhưng mà nó bị chệch timeline. Nó bị chệch timeline rất nhiều so với việc là bởi vì là khách hàng mua trước cái sản phẩm đó, và sau đấy thì mình có một cái hẹn giao đến cho khách hàng. Nói chung là thời gian đấy là một cái thời gian mà team phải họp và gồng mình rất nhiều để có thể xử lý được kịp cái timeline đó. Và em bị sếp mắng nha. Sếp Tùng lúc đấy là trực tiếp là sếp Tùng luôn, mà mắng một trận rất lớn. Mà em nghĩ là với một cái cô bé mà vừa mới gọi là chưa tốt nghiệp, lúc giai đoạn đấy khi mà em bắt đầu làm video là em còn chưa tốt nghiệp, thì nó cũng khá là sốc. Và cái việc mà mắng là đêm hôm đó em nhớ là em đã viết một cái email cho anh trình bày về việc là tại sao cái sự cố đấy xảy ra. Và lúc ấy em cũng có vẻ như là em nghĩ là em cũng hơi gọi là hơi tủi thân. Chỉ sau đấy khoảng 3 phút thôi là em nhận được cái email phản hồi của anh. Và cái câu đầu tiên anh nói là anh xin lỗi vì anh đã nặng lời với em. Cái giai đoạn đấy em nghĩ là cái hành động đấy em nghĩ là đã trong một thời gian dài đã giúp em không có suy nghĩ về việc em đi xin làm ở một chỗ khác. Em cũng nghe nhiều về những cái câu chuyện đi làm ngoài kia mà em không nghĩ rằng là ở một cái môi trường khác mình có thể có một cái sự công bằng như thế với sếp của mình. Và sau này khi tất cả những người làm việc tiếp theo của em, những leader tiếp theo của em luôn luôn có một cái sự rất là ngang hàng, không hẳn là ngang hàng nhưng mà nó là một cái sự bình đẳng, nghĩa là một cái sự bình đẳng và công bằng trong một cái môi trường làm việc. Và em nghĩ là nó khó để có được một nơi khác, và nó cũng giúp em có một cái sự rèn luyện cái tính cách của em rất nhiều. Em nghĩ là mình có thể hiền hòa và bình tĩnh được với tất cả khách hàng của mình, vì mình đang ở một cái môi trường mà nó thực sự là thoải mái. Mười năm mà em gắn bó với Rio từ một sinh viên sắp ra trường. Nghe cái chia sẻ của Huyền thì thực sự là anh rất là cảm ơn em. Và cũng cảm ơn cả cái phiên bản của chính mình cách đây 10 năm trước. Anh cũng không biết là lúc đó là một cái sự chín chắn của bản thân, hay là một cái điều gì đấy chỉ đơn giản là bản thân cảm thấy có lỗi thì xin lỗi em ấy. Nhưng dù thế nào đi nữa thì anh đều cảm thấy là cảm ơn cả em và cảm ơn cả bản thân mình của 10 năm trước đã xin lỗi em kịp thời, để ngày hôm nay chúng ta ngồi đây đi với nhau một quãng đường rất dài và còn ngồi đây nói chuyện cùng với nhau. Mặc dù bây giờ thì anh không còn là sếp trực tiếp của em nữa, nhưng mà anh luôn có một cái sự nhìn nhận và an tâm ở trong góc độ liên quan đến dịch vụ khách hàng từ Huyền. Còn về Ngọc, anh nghĩ là thế nào nhỉ? Không chỉ là một kế toán trưởng của Rio Creative mà anh nghĩ là còn là một cái người có thể nói gọi là cố vấn tài chính cho anh trong rất là nhiều các cái quyết định phát triển của công ty. Nếu mà gạt qua tất cả những yếu tố về mặt chuyên môn, cái điều mà anh nhìn nhận được ở em cũng như là team kế toán là một điều rất là thú vị,
Đó là em có biết là team kế toán là team được rất nhiều người ở trong công ty yêu mến và có một cái sự kết nối rất là thoải mái với cả mọi người. Mọi người lên phòng kế toán cảm thấy rất là vui vẻ mỗi lần gặp chị Ngọc và các chị còn lại. Điều này ở một góc độ nào đấy anh nghĩ là cũng là một thứ rất là đặc biệt đấy. Thường là những cái chị rất là ghê gớm, khá là kiểu khuôn mẫu ấy. Thế thì điều gì đã tạo ra được một cái phòng kế toán gần gũi với cả lòng dân đến như vậy? Ngoài cái yếu tố chuyên môn, em cũng đánh giá team kế toán là một cái team mà rất là vui vẻ, thoải mái và linh hoạt, thấu hiểu tâm lý đồng nghiệp. Em nghĩ rằng cái sự hòa thuận trong cái mối quan hệ đồng nghiệp để giải quyết công việc giúp chúng ta giảm stress và nâng cao cái phần hiệu quả công việc. Mỗi một cái tình huống bọn em cũng cố gắng giải quyết. Biết là mỗi một cái team thì các bạn ấy có các yếu tố về đặc thù về phần công việc của mình riêng, và có những bạn thì nhắc đến con số hoặc là nhắc đến các cái phần giấy tờ rất là khó chịu và người ta cảm thấy nhức đầu. Đấy, nhưng mà bọn em cũng cố gắng truyền tải những cái nội dung đó làm sao cho nó dễ hiểu cũng như là dễ tiếp nhận. Thì mỗi một cái tình huống xảy ra, bọn em vẫn đặt mục tiêu đó là giải quyết vấn đề triệt để và sẽ không bị conflict giữa các cá nhân với nhau. Vì đây là một cái series podcast không chỉ nói chuyện về những cái câu chuyện chuyên môn phía sau của những cái trang sách, mà nó còn là cái cách mà chúng ta làm việc cùng với nhau. Ngọc, em có muốn gửi một cái lời nói gì đấy cho team kế toán của mình không? Một lời nhắn gửi tới team, hãy luôn vui vẻ, enjoy trong cái công việc tại Rio. Em nghĩ rằng trong tương lai chúng mình sẽ còn làm rất nhiều điều hay ho với nhau nữa. Ngoài các cái vấn đề chuyên môn ra thì các hoạt động bên ngoài, các cái phần kết nối gia đình và bản thân, bọn mình có thể chia sẻ với nhau nhiều hơn nữa. Thế còn Huyền? Mặc dù là leader nhưng là một leader hơi hướng nội này. Có nghĩa là và cái đặc điểm là các bạn nhân sự ở trong team em thì thường là khá là trẻ, thế nên là nếu mà nhắn gửi với cả các bạn thì trước hết là em cũng cảm ơn các bạn vì đã luôn hỗ trợ cho cái phần công việc của em và đảm bảo thể hiện ra bên ngoài, bởi vì là mọi người vẫn nói rằng là team chăm sóc khách hàng, dịch vụ khách hàng là cái team mà gọi là bộ mặt của công ty, và các bạn vẫn luôn làm tốt cái nhiệm vụ của mình. Và thứ hai, một cái nhắn nhủ riêng thôi là hy vọng là sẽ gia tăng thêm được những cái sự kết nối và những cái giao lưu nhiều hơn với tất cả các bạn team, mặc dù là gọi là cũng có khoảng cách về thế hệ đấy, nhưng mà em cũng hy vọng là có gia tăng thêm được những cái sự kết nối với các bạn trong một cái quãng đường tiếp theo, và nó không phải là chỉ riêng phần công việc mà có thể là sẽ là những cái chia sẻ khác nữa. Một cái câu hỏi mà anh sẽ hỏi khách mời cuối cùng sau buổi trò chuyện, đó là nếu mà được lựa chọn bất kỳ điều gì trên thế giới này để được làm việc cùng ấy, thì hai em sẽ lựa chọn ai hay là điều gì? Thật lòng, em vẫn muốn làm việc với anh. Tuy nhiên, ở một cái phiên bản Tùng Juno Plus cộng, em hình dung ra Plus cộng với anh, trong suy nghĩ của em là anh có thể chế tạo được tên lửa bay vào không gian. Em mong muốn được trở thành một cái phiên bản Ngọc Cộng, lúc đó là một CFO trong ngành chế tạo tên lửa, rất là thú vị. Thực ra em nghĩ là em là người khá thực tế, nên là nếu mà có lựa chọn lại thì em nghĩ là em vẫn sẽ làm việc với team của em. Bởi vì là với cái nhiệm vụ của mình ấy, là đó, làm sao để khách hàng, để tác giả thì là đang giao cái sản phẩm của mình đến đúng nơi, và một độc giả lựa chọn mua sản phẩm ở đúng chỗ, thì em nghĩ là em vẫn cần team của mình. Em sẽ không thể nào mà có được một cái dịch vụ hoàn thiện nếu không có biên tập viên làm nội dung, không có designer làm thiết kế, không có các bạn marketing làm truyền thông, và không có đội ngũ chăm sóc khách hàng của mình để đưa sản phẩm và hỗ trợ khách hàng. Nên là nếu có lựa chọn thì em vẫn sẽ lựa chọn làm việc với team hiện tại.
một team mà em đã gắn bó rất lâu và em nghĩ là em cũng có những cái sự hòa nhịp với mọi người rất nhiều. Một câu trả lời rất huyền, rất là với một cái hành trình tiếp theo sẽ có nhiều cái cơ hội để thử thách hơn, để mở mang hơn những cái góc nhìn, những cái cơ hội cho cả Huyền, cho cả Ngọc và cho cả anh. Cảm ơn mọi người đã tới tham dự buổi podcast ngày hôm nay. Chúng ta cùng nói chuyện về những cái câu chuyện liên quan đến khách hàng, câu chuyện liên quan đến chúng ta một cách rất là chân thành và thoải mái. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Em cũng rất cảm ơn cơ hội chia sẻ này. Thank you anh. Em nghĩ là em cũng rất vui vẻ và hào hứng.